Ngày xưa, tại một ngôi nhà to lớn phủ đầy tuyết trắng ở Chicago, không khí Giáng sinh đang ngập tràn khắp nơi. Bên trong ngôi nhà là sự hỗn loạn vui vẻ của gia đình McAllister. Ai nấy đều tất bật chuẩn bị hành lý cho chuyến đi Paris vào sáng sớm mai. Nhưng giữa sự náo nhiệt ấy, cậu út Kevin lại cảm thấy mình bị lạc lõng và liên tục bị các anh chị trêu chọc. Sau một trận cãi vã ầm ĩ trong bữa tối, Kevin bị mẹ phạt phải lên ngủ một mình trên gác mái lạnh lẽo. Trong cơn giận dỗi, cậu đã thốt ra một điều ước. Ước gì cả nhà biến mất hết đi. Đêm hôm đó, một cơn bão tuyết ập đến làm mất điện, khiến chiếc đồng hồ báo thức bị tắt ngấm. Sáng hôm sau, cả nhà tỉnh dậy muộn và cuống cuồng lao ra sân bay, để lại ngôi nhà vắng lặng cùng một Kevin đang say giấc. Khi Kevin tỉnh dậy, cậu ngỡ ngàng nhận ra ngôi nhà im ắng đến lạ thường. Cậu reo lên sung sướng vì tin rằng điều ước đã thành hiện thực. Thế là chuỗi ngày tự do bắt đầu. Kevin ăn một bát kem khổng lồ, xem những bộ phim bị cấm và thậm chí là chơi trò trượt cầu thang mạo hiểm. Nhưng bên ngoài, hai tên trộm Harry danh ma và Marv ngốc nghếch đang dòm ngó ngôi nhà. Kevin vô tình phát hiện ra chúng và nhanh trí bật hết đèn, dùng hình nộm giả làm một bữa tiệc để dọa trộm. Dù bị lừa một vố, hai tên trộm vẫn thề sẽ quay lại vào đêm Giáng sinh. Trong những ngày một mình, Kevin dần trưởng thành hơn. Cậu tự đi siêu thị mua đồ và chăm sóc bản thân. Cậu cũng gặp lại ông lão hàng xóm Marley bí ẩn, người mà ai cũng sợ nhưng thực ra lại rất cô đơn. Đêm Giáng sinh đến, biết hai tên trộm sẽ tấn công, Kevin dũng cảm lập ra một kế hoạch tác chiến chi tiết. Cậu đổ nước tạo băng trên bậc thềm, nung nóng tay nắm cửa và giải đồ chơi sắc nhọn khắp sàn. Khi Harry và Matt đột nhập, chúng liên tục rơi vào những cái bẫy oái oăm của Kevin, từ việc trượt ngã sấp mặt đến bị thủng sơn đập trúng đầu. Cuối cùng, khi Kevin bị dồn vào đường cùng, ông già Marley đã xuất hiện như một vị thần hộ mệnh, dùng chiếc xẻng đánh gục hai tên trộm giúp cậu. Cảnh sát nhanh chóng ập đến bắt giữ kẻ xấu trong sự ngàng ngoàng của chúng. Sáng hôm sau, Kevin thức dậy với nỗi nhớ gia đình da diết. Và điều kỳ diệu đã đến, cánh cửa mở toang, mẹ Kevin chạy vào ôm chầm lấy cậu sau hành trình dài trở về. Cả gia đình đoàn tụ trong tiếng cười và niềm hạnh phúc. Kevin nhìn ra cửa sổ, mỉm cười khi thấy ông Marley cũng đang hạnh phúc bên cháu gái. Giáng sinh năm ấy thật sự trọn vẹn và ấm áp vô cùng.